sứa trắng lớn nào mà lấy vợ. Đừng vớ vẩn, ăn đi. Ăn đi nào mà lấy vợ. À, ăn đi nào lấy vợ. Nào vợ xinh gái lắm. Ok chưa, vợ xinh gái nhá. Nào ăn đi vợ xinh gái. Ăn đi nào, mẹ lấy cho con vợ xinh gái nhất tỉnh Thái Bình luôn. Có ăn không? Không ăn, mẹ xít đây này. Mẹ xít nha. Mẹ xít thằng thóc nha. Ngon như thế mà cứ không ăn. Mà còn đến 10 cái răng chưa mà sao lại không ăn hả? Ừ? Mà còn gần 10 cái răng rồi mà còn không ăn đi. Lười vừa thôi. Hơn 6 tháng rồi không ăn cái gì. Ăn đi, ăn. Ăn đi, mai cho kẹo nè. Em ơi, em mẹ. À, để tôi không ăn đấy nhá, không ép đấy nhá. Ok.